Kính thưa quý vị, cũng như nhiều hình thức dân ca khác, đôi khi lời ca quan họ cũng mượn hình ảnh cỏ cây hoa lá, chim muông trăng sao để thể hiện tâm tư tình cảm. Người quan họ mượn hình ảnh đẹp của thiên nhiên đất trời để giải bày tâm sự của mình. Tiếp theo chương trình hôm nay, xin mời quý vị cùng đến với làn điệu quan họ lời cổ Răng Thanh Gió Mát.